Chào mừng các em đến với kênh Vật lý Trung học phổ thông. Buổi hôm nay thầy sẽ hướng dẫn các em chủ đề nam châm ở sách khoa học tự nhiên lớp 7. Thầy chào chúng ta bắt đầu nhé. Một la mã là thầy chào chúng ta đi tìm hiểu nam châm là gì. Thì các em hãy quan sát trên hình. Đây là một số cái nam châm mà ta thường gặp. Thì các em biết thời xưa người ta phát hiện có những cái vật, những cái chất là đưa lại gần sắt thép thì có khả năng hút được sắt thép, và cái vật này người ta gọi là nam châm. Thì có cái chất là đưa lại gần là hút sắt thép nè, rồi có thể là niken, cobalt, gadolini vân vân. Và người ta gọi cái vật này là nam châm. Thì và khi mà người ta để tự do thì người ta thấy là cây kim la bàn đó các em, là kim nam châm đó, thì một đầu nó luôn luôn chỉ về hướng bắc, tôi gọi là cực bắc, ký hiệu theo từ tiếng Anh là north, ký hiệu chữ N. Còn một cái đầu kim khi chúng ta để tự do kim la bàn thì luôn luôn chỉ về phía nam, chúng ta gọi là cực nam, và ký hiệu là chữ S. S là từ viết tắt của từ south tiếng Anh. Và các em lưu ý là nam châm hút sắt thép niken nhưng mà lại là không hút đồng, nhôm và hợp kim inox. Chúng ta lưu ý ha, là nam châm không hút là đồng, nhôm, inox vân vân. Và chúng ta thấy là khi cái kim la bàn chúng ta, mặc dù là chúng ta soi cái la bàn nhưng mà cây kim vẫn luôn chỉ hướng bắc nam. Và các em hãy quan sát một số cái nam châm mà chúng ta thường gặp. Đây là nam châm hình chữ U, nam châm thẳng, rồi kim nam châm thử. Đây là giống như cái la bàn nha, là có thể quay quanh một trục gọi là kim nam châm thử. Rồi thầy cho chúng ta đi vào ba la mã là tương tác giữa hai nam châm. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xem là hai nam châm sẽ tương tác với nhau như thế nào, cùng cực sẽ như thế nào, khác cực sẽ như thế nào. Rồi các em hãy xem câu C3. Rồi thầy làm thí nghiệm, các em xem và trả lời nhé. Đầu tiên là thầy sẽ đưa lại gần, thì các em thấy là cái cực màu xanh và cực màu đỏ là sẽ là hút nhau. Vậy là khác cực là chúng ta thấy là hút nhau. Rồi bây giờ chúng ta lại là đảo cực lại, thì chúng ta thấy là khác cực là hút nhau và cùng cực là đẩy ra xa nhau. Như vậy là chúng ta từ cái thí nghiệm này chúng ta trả lời là gì? Khác cực thì hút nhau, còn cùng thì là đẩy nhau. Rồi bây giờ chúng ta làm lại thí nghiệm một lần nữa ha, và chúng ta sẽ đổi đầu nam châm. Rồi chúng ta thấy là cây kim nó bị soi ha các em, một đầu nó sẽ, cùng cực nó sẽ đẩy về phía, rồi khác cực sẽ đẩy về phía ha. Rồi vậy các em đã thấy rõ cái tương tác giữa hai nam châm rồi ha. Cùng tên thì là đẩy nhau. Và các em hãy điền vào bảng cho thầy hai cực từ gần nhau N và S, khác cực các em là chúng ta điền là hút nhau, cùng cực đẩy nhau, cùng cực đẩy nhau. Rồi. Như vậy là từ đây chúng ta đi đến kết luận là gì các em? Hai nam châm cùng cực đặt gần nhau sẽ đẩy nhau, khác cực sẽ là hút nhau. Đây là một cái kết luận rất quan trọng đối với cái bài này nha các em. Rồi bây giờ chúng ta, sau khi chúng ta biết được cái nam châm là luôn chỉ hướng bắc nam, như vậy chúng ta hãy trả lời như sau: là theo em có thể giải thích thế nào về hiện tượng hình nhân trên xe của tổ Xuân Chi luôn luôn chỉ hướng nam?
Ngày xưa có một cái nhà khoa học Trung Quốc cổ đại ha, là Tổ Xuân Chi. Ông lắp một cái hình nhân là luôn luôn là chỉ về hướng Nam. Như vậy là tại sao ông được làm như vậy? Thì chúng ta học bài này thì chúng ta đã biết được cái cách của cách để làm là gì các em. Tổ Xuân Chi đã lắp trên xe 1500 vĩnh cửu. Và cái kim này có thể quay nha các em. Cái kim 500 vĩnh cửu, nhưng mà cái kim là quay quanh một trục nha. Tại vì kim la bàn chúng ta luôn chỉ hướng Bắc Nam, và hình nhân này chính là một cái kim la bàn. Và đây ứng dụng của cái 500 để làm la bàn chỉ hướng nha các em. Đây là la bàn. Và các em hãy trả lời cho thầy, khi chúng ta đi giữa rừng, chúng ta không biết được cái hướng nào, thì là giữa sa mạc hay là giữa biển. Như vậy chúng ta muốn đi về một hướng Nam hoặc là hướng Bắc thì chúng ta làm sao? Chúng ta không có biết giữa biển mênh mông thì chúng ta phải dùng cái thiết bị nào? Thì chúng ta là dùng cái gì các em? Dùng kim la bàn ha. Thường người ta dùng la bàn để định hướng. Và có thể em chưa biết, vào năm 1600, nhà vật lý người Anh Gilbert đã đưa ra giả thuyết trái đất là một 500 khổng lồ. Các em biết là tại sao là cái kim 500 chúng ta luôn chỉ Bắc Nam? Thì đây được Gilbert là giải thích là do trái đất chúng ta cũng là một cái kim 500 khổng lồ, nó tương tác với kim 500 của chúng ta, cái la bàn của chúng ta, và dẫn đến là la bàn chúng ta luôn chỉ Bắc Nam, do cái sự tương tác giữa la bàn và cái 500 của trái đất. Rồi bây giờ thầy trò chúng ta đi làm một số bài tập để củng cố bài ha các em. Rồi sau khi các em đã học rồi, bây giờ thầy muốn kiểm tra lại kiến thức các em đã nắm được tới đâu ha. Có hai thanh kim loại AB bề ngoài giống hệt nhau, trong đó có một thanh là 500. Làm thế nào để xác định được thanh nào là 500? Thanh nào là 500 các em? Thì chúng ta biết rồi, là 500 thì chúng ta như thế nào? Nó như thế nào các em? Nếu mà chúng ta để tự do, tức là chúng ta cho nó thể quay quanh một trục hoặc là treo lên, thì nó luôn luôn chỉ Bắc Nam, đúng không? Vậy là chúng ta sẽ chọn lại câu nào đây? Câu C ha. Những cái vật khác thì không phải 500 thì ta treo ở một cái hướng bất kỳ thì nó cố định ở đó, nhưng mà đối với 500 là tự động nó xoay về hướng Bắc Nam ha. Chọn thầy câu C. Rồi câu số 2. Khi một 500 thẳng bị gãy thành hai, nhận định nào sau đây là đúng? Như vậy là một 500 khi gãy làm hai, như vậy là chúng ta thấy là nó như thế nào? Nó trở thành hai 500 mới, hay là nó chỉ không còn 500 mà mỗi phân nửa là một cực? Thì theo các em, chúng ta hết sức lưu ý nha. Khi mà gãy thành đôi thì nó trở thành hai 500. Các em lưu ý. Khi gãy làm đôi nó trở thành hai 500 nha, với hai từ cực mới nha, chứ không phải là gãy làm đôi là một bên là vẫn là cực Bắc, một bên thì cực Nam nha. Nó trở thành hai 500 có hai cực Bắc Nam. Vậy là chọn câu D cho thầy. Rồi. Trên thanh 500 chỗ nào hút sắt mạnh nhất? Chúng ta xem cái chỗ nào của 500 là hút mạnh nhất. Thì chúng ta biết là cái nơi nào từ trường mạnh đó là cái nơi đó là cái đường sức từ sẽ nhiều lên, và cụ thể là cái mặt sắt nó sẽ dày đặc lên. Thì chúng ta thấy là nếu mà chúng ta làm thí nghiệm về từ trường 500 thì chúng ta thấy là cái chỗ nào các em? Hai đầu cực nha các em. Hai đầu cực là nó mạnh nhất nha, cái nơi đó là nó sẽ hút mạnh nhất. Vật nào sau đây bị 500 hút? Đồng, nhôm, niken và bạc.
chúng ta lưu ý cho thầy 500 không phải là kim loại nào cũng hút nha, chỉ một số thôi. Và ở đây thì chúng ta dễ dàng nhận ra đồng thì không hút rồi ha, nhôm thì không hút, bạc cũng không hút. Vậy là chúng ta ở đầu bài thầy cũng đã nói rồi ha. Thì cái vật liệu hút đó là sắt, thép, niken, coban. Vậy là chúng ta chọn là C ha. Rồi, phát biểu nào sau đây đúng khi nói về 500? Chúng ta chọn cái thầy là câu đúng. Rồi, em hãy suy nghĩ và chọn cho thầy coi. Rồi, 500 là những vật có đặc tính hút sắt, đúng chưa các em? Rồi, là 500 có hai cực dương và cực âm, đúng không? Rồi, khi bẻ gãy 500 ta có thể tách hình hai cực ra khỏi, đúng không các em? Như vậy là câu đúng sẽ là câu nào các em? Câu B ha. Tức là hai cực là cực Bắc và cực Nam chứ không phải là âm dương ha. Và khi bẻ gãy thì nó trở thành hai 500 mới, có hai cực, mỗi 500 có hai cực đầy đủ ha. Phát biểu nào sau đây là đúng khi nói về tương tác giữa hai 500? Rồi, chúng ta đã làm thí nghiệm rồi, hai 500 cùng cực như thế nào và các cực thì như thế nào? Thì chúng ta sẽ chọn lại câu nào các em? Câu câu C ha, cùng cực là đẩy nhau, các cực là hút nhau. Rồi, cái chủ đề 500 của chúng ta đến đây là hết. Thầy chào tạm biệt các em, nhờ các em đăng ký kênh, like, share, ủng hộ thầy nhé và đón xem chủ đề tiếp theo.